Chào mừng cô chú anh chị quay trở lại với kênh YouTube Trần Công Huỳnh. Trong clip kỳ này, xin mời cô chú anh chị cùng Huỳnh đi khám phá và hóng gió Sài Gòn về đêm nha. Trong clip, cô chú anh chị sẽ thấy Huỳnh đang di chuyển trên đường Trần Hưng Đạo. Thì không khí Sài Gòn vào những ngày cuối năm tựa như là một cô gái xinh đẹp khoác lên mình một bộ áo mới với những ánh đèn lung linh đầy màu sắc và những hoạt động nghệ thuật sôi động. Những con đường quen thuộc từ Trần Hưng Đạo cho đến Hàm Nghi đến Tôn Đức Thắng đã trở nên rực rỡ như là một tác phẩm hội họa với những ánh đèn và màu sắc đã làm cho cái bản năng khám phá của Huỳnh nó trở nên mạnh mẽ hơn. Xin mời cô chú anh chị cùng Huỳnh ngắm toàn cảnh thành phố từ góc máy flycam nha. Sau khi hết đường Nguyễn Trãi thì Huỳnh sẽ quẹo phải vào đường Hàm Nghi. Thì đây là một con đường quen thuộc mỗi khi mà Huỳnh đi đến bến Bạch Đằng. Cũng có rất nhiều con đường để đi đến bến Bạch Đằng, nhưng mà đây là dường như là một cái sự lựa chọn hàng đầu của Huỳnh. Và cô chú anh chị có đồng ý với Huỳnh rằng Sài Gòn luôn là một cái điều gì đó mới mẻ, thậm chí ngay cả những cái góc ngách nhỏ nhất của Sài Gòn. Và Sài Gòn không chỉ là một thành phố mà còn là một câu chuyện, từng ngóc ngách nó là một trang sách kể về những cái ký ức, từ những quán cà phê vỉa hè cho đến những tiệm bánh mì ven đường và cả những cửa hàng sách cũ nhỏ bé. Từ cái góc máy flycam này thì không biết cô chú anh chị đang xem clip có nhận ra đây là con đường nào không? Nếu mà cô chú anh chị nào biết thì có thể để lại bình luận bên dưới clip nha. Huỳnh chân thành cảm ơn. Sau khi mà đi gần hết đường Hàm Nghi Huỳnh sẽ quẹo phải theo cái hướng bên hông của đường Phạm Thủ Thiêm để Huỳnh đi vào hướng đường Tôn Đức Thắng. Thì gần như mọi lần trước Huỳnh sẽ đi hướng khác, nhưng mà hôm nay lần đầu tiên Huỳnh đi theo con đường này. Thì tới đây Huỳnh có một cái cảm giác là mỗi cái ngóc ngách của Sài Gòn đều giữ lại một phần nào đó của quá khứ, và cái điều đó đã làm cho Sài Gòn trở nên quen thuộc và ấm cúng hơn. Thì không biết là cô chú anh chị đang xem clip có đồng ý với cái cảm nhận này của Huỳnh không? Nếu mà cô chú anh chị đồng ý thì cô chú anh chị có thể để lại bình luận ở bên dưới clip ha. Ở cái góc máy flycam này thì Sài Gòn mình đẹp quá phải không cả nhà? Mình nhìn mình cứ tưởng là như là những cái thành phố lớn trên thế giới thôi, chứ không phải là Sài Gòn đâu. Không biết cô chú anh chị thích đi con đường nào nhất ở Sài Gòn? Còn đối với bản thân mình thì mình thích đi nhất là con đường Tôn Đức Thắng. Tại vì một bên là sông Sài Gòn, còn bên đây thì là các cái công trình kiến trúc rất là hiện đại cũng có nè, mà thời xưa cũng có, ví dụ như khách sạn Majestic thì mình nhớ là được xây dựng từ thời Pháp tới giờ vẫn là giữ nguyên cái kiến trúc luôn Thì tới đây mình chợt nhớ đến cái kỷ niệm mà Huỳnh hay ra Hà Nội đi dọc bờ hồ Hoàn Kiếm Sài Gòn thì khi mà mình dạo ở đường Tôn Đức Thắng thì nó là mang một cái nét hiện đại. Còn đối với Hà Nội mình đi dạo ở bờ hồ Hoàn Kiếm thì nó lại cho mình một cái cảm giác nó là rất là hoài cổ Thì hai cái gần như là theo Du Huỳnh là nó là một sự đối lập. Và ở cái góc máy flycam này là toàn cảnh con đường Tôn Đức Thắng cũng như là một cái góc của phố đi bộ Nguyễn Huệ. Và xem tới đây cả nhà còn tiếc gì một like và một chia sẻ video clip này của Huỳnh nữa. Huỳnh chân thành cảm ơn cả nhà. Còn bây giờ thì xin mời cô chú anh chị cùng tham quan cầu Ba Son với Huỳnh nha. Đây là lần đầu tiên mà Huỳnh đi tham quan cái cầu này luôn. Trước giờ Huỳnh đi ngang qua thôi chứ Huỳnh không có lên. Hôm nay nhân dịp cái clip này thì Huỳnh lên luôn để quay cho cô chú anh chị thêm nhiều cái góc nhìn về Sài Gòn. Và tiếc một điều là nếu mà cái cầu Ba Son này buổi tối mà có gắn đèn như là cầu Mỹ Thuận hay là một số cây cầu ở các tỉnh miền Tây mà mình mới đi ngang qua thì chắc chắn sẽ rất là đẹp nha. Nhưng mà cái cầu này thì lại có thui nhưng mà mọi người thì dừng lại ở cầu để chụp hình cũng như quay clip rất là nhiều luôn. Cô chú anh chị nào chưa đi thì trải nghiệm thử một lần để biết nha. Mình thực sự rất là đã luôn, nó mát lắm và cái không gian xung quanh nó rất là
thoáng cái tầm nhìn luôn, và mọi thứ đều rất là đẹp luôn á. Tới đây thì Huỳnh chân thành cảm ơn kênh Hà Viễn Phương TV với những cái video tư liệu về Sài Gòn qua góc máy flycam rất là đẹp luôn. Còn đây á, là một cái góc quay khác về cầu Ba Son. Như lúc nãy cô chú anh chị theo dõi á, là cái hướng đó Huỳnh đi qua cầu Ba Son từ quận Nhất rồi qua thành phố Thủ Đức. Còn bây giờ á, là Huỳnh đang đi từ hướng thành phố Thủ Đức thì đi ngược qua lại hướng quận Nhất, và gần như á, là có một cái sự đối lập không hề nhẹ ở đây nha. Ở quận Nhất á, thì mọi thứ nó rất là náo nhiệt, nó rất là sôi nổi, nó rất là màu sắc. Còn khi đi qua thành phố Thủ Đức á, thì mình cảm thấy nó rất là yên bình luôn, nó không có nhiều màu sắc, và cuộc sống của mọi người cũng như là sinh hoạt của mọi người á, nó rất là chậm. Khi mà nếu mà cô chú anh chị á, có dịp đi qua từ hướng quận Nhất qua cầu Ba Son và tới thành phố Thủ Đức á, thì cô chú anh chị sẽ cảm nhận được những cái mà mình vừa mới chia sẻ luôn á. Và ở cái góc máy flycam này á, là minh họa cho những cái điều mình vừa mới chia sẻ. Đây là hướng góc máy từ thành phố Thủ Đức á, hướng qua bên quận Nhất á, của chú anh chị. Đáng lý ra là Huỳnh đi theo hướng về đường Đinh Tiên Hoàng để có nhiều góc quay đẹp về Sài Gòn hơn cho cô chú anh chị, nhưng mà do là Huỳnh lần đầu đi qua cầu Ba Son nên Huỳnh không biết, mình đi lộn. Bây giờ nó lại tiếp tục quay ngược về hướng đường Tôn Đức Thắng, nhưng mà không sao, thì đi tiếp đường Tôn Đức Thắng Huỳnh sẽ có những cái góc máy quay khác, cũng như là giúp cho cô chú anh chị có được cảm nhận rõ hơn về cái không khí Sài Gòn vào những ngày cuối năm 2023. Cô chú anh chị đừng có rời khỏi clip này sớm nhé. Ở góc máy này á, thì Huỳnh xin mời cả nhà theo dõi toàn bộ cái cảnh bao quát về cái công trường Mê Linh, nơi mà đặt tượng của Đức Thánh Trần đó, cô chú anh chị. Đây á, là lần đầu tiên á, mà Huỳnh làm clip về cái kiểu dường như là phóng sự đường phố vậy. Trước giờ là Huỳnh chỉ quen làm clip về review thức ăn, cũng như là Huỳnh thích là khi mà mình đi du lịch á, mình quay lại những cái cảnh đó để mình chia sẻ. Còn đây là gần như là đối với bản thân Huỳnh á, nó là một cái sự trải nghiệm hoàn toàn mới, nên chắc chắn là nó sẽ có những cái thiếu sót trong cái quá trình thực hiện clip này. Nếu mà có gì thiếu sót á, thì mình rất mong là cô chú anh chị thông cảm, bỏ qua, cũng như là có thể để lại những cái góp ý để giúp cho mình cải thiện những cái clip tiếp theo á, mình sẽ làm tốt hơn và gửi đến cô chú anh chị nhiều clip giá trị và thú vị hơn. Huỳnh chân thành cảm ơn cô chú anh chị đã đồng hành với Huỳnh trong thời gian qua. Xin mời cả nhà ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp của tượng Đức Thánh Trần, cũng như là một cái góc quay khác về các vòng xoay công trường Mê Linh. Xem đến đây thì mình nghĩ là cô chú anh chị cũng một phần nào đó cảm nhận được cái không khí của Sài Gòn vào những ngày cuối năm 2023 là như thế nào rồi ha. Đối với bản thân mình cảm thấy năm nay hơi là buồn á, khi mà đi ra ngoài đường mọi thứ trang trí nó cũng không có được lung linh hay là không khí nó náo nhiệt như mọi năm. Thì cô chú anh chị nào mà có cùng cái cảm nhận này với mình á, thì có thể để lại bình luận ở bên dưới clip để cùng giao lưu với tất cả khán giả đang xem clip ha. Sau khi mà đi hết con đường Tôn Đức Thắng á, thì mình sẽ quẹo phải vào đường Hàm Nghi để tiếp tục đi về hướng chợ Bến Thành. Xin mời cô chú anh chị theo dõi lại một lần nữa con đường Tôn Đức Thắng từ góc máy flycam từ trên cao. Mình thấy nó rất là đẹp luôn á cô chú anh chị. Xin mời cô chú anh chị cùng ngắm chợ Bến Thành với Huỳnh nha.
Thì cái lúc mà Huỳnh đi ngang qua đây á, là chắc là đang ngày mai có sự kiện gì đó, nên mọi thứ nó rất là sáng sủa luôn. Và thực sự á, là cái đoạn này từ ngày xây cái ga metro á, mình thấy đi nó dễ kẹt lắm cô chú anh chị. Giao thông đi ngang qua khúc đường này á, là nó hơi khó chịu á. Cô chú anh chị nào có cùng cái cảm nhận này với Huỳnh á, thì có thể chia sẻ hoặc để lại bình luận bên dưới clip này nha. Ở góc máy flycam này á, thì không biết cả nhà mình á, có biết đây là đâu không á? Mình đố cả nhà luôn á. Huỳnh đang đi vào con đường Phạm Hồng Thái, thì cô chú anh chị nhìn bên tay trái là khách sạn New World. Theo thông tin Huỳnh cập nhật đó, là hình như là đây là khách sạn đầu tiên, khách sạn 5 sao đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh, cũng là gần như là của Việt Nam luôn, được đưa vào hoạt động vào năm 1994, gần 30 năm mà cô chú anh chị. Và thêm một cái điều đặc biệt nữa là cũng ngay cái khách sạn New World luôn, chỗ mà vòng xoay Phù Đổng mà Huỳnh đang đi á, là có một cái cửa hàng Starbucks. Thì cửa hàng này cũng là cửa hàng Starbucks đầu tiên ở Việt Nam luôn, và hình như cũng gần 10 năm hoạt động đấy cô chú anh chị. Cô chú anh chị ha, thấy có đặc biệt không? Thì Huỳnh cố tình Huỳnh đi ngang qua để cung cấp thêm cái thông tin này cho cô chú anh chị. Và cô chú anh chị còn tiếc gì một like cũng như là một chia sẻ clip này để giúp cho kênh của Huỳnh ngày càng phát triển. Huỳnh chân thành cảm ơn cô chú anh chị nhiều nha. Và cô chú anh chị thấy là Huỳnh đang đi vào đường Nguyễn Trãi. Đây là một cái con đường là chuyên kinh doanh về thực phẩm cũng như là thời trang á. Một lần nữa Huỳnh xin mời cả nhà xem lại cái góc máy flycam toàn cảnh về Sài Gòn nha. Thực sự mình thấy nó rất là đẹp luôn á cô chú anh chị. Theo như bản thân Huỳnh á, để cảm nhận rõ nhất á, cái nhịp sống vào cuối năm ở Sài Gòn á, thì cô chú anh chị nên đi ngang qua con đường Nguyễn Trãi á. Đặc biệt là cái khu vực quận 5 á, khu vực mà buôn bán quần áo, thời trang nhiều nhất luôn á. Thì như nãy giờ cô chú anh chị theo dõi trong clip này á, là Huỳnh đi ngang qua đường đi nó rất là thoải mái luôn. Như mọi năm á, nếu mà vào tầm cuối năm á, gần như là cái con đường này rất là dễ kẹt xe luôn đó cô chú anh chị. Thì qua đó là mình có thể cảm nhận được á, cái tình hình kinh tế năm nay á, thì nó rất là ảm đạm á. Thì Huỳnh cũng hy vọng á, là một năm 2023 không mong muốn á, nó sẽ nhanh chóng qua đi và nhường chỗ lại cho những dự định trong năm 2024 á. Không biết cô chú anh chị có đồng ý với cái cảm nhận của Huỳnh không? Nếu mà đồng ý thì có thể cho mình xin một like về cái clip lần này ha. Mình chân thành cảm ơn. Nhà mình ai xem đến đây thì cho Huỳnh gửi lời cảm ơn chân thành vì đã bỏ thời gian quý báu của mình ra xem gần hết clip. Nếu cô chú anh chị thích clip thì hãy like và share clip để ủng hộ Huỳnh nha. Nếu cô chú anh chị có điều gì chưa hài lòng về clip thì hãy để lại bình luận bên dưới, mình sẽ đọc và cố gắng điều chỉnh lại cho phù hợp. Bonus thêm cho cô chú anh chị là khi mà Huỳnh đi một vòng Sài Gòn thì quá khát nước rồi. Huỳnh đang di chuyển ở trên đường Nguyễn Chí Thanh để đến một cái quán nước mà theo Huỳnh vô cùng ấn tượng luôn. Tại vì ấn tượng như thế nào? Ở đây á là nước rẻ nha, và uống thì rất là ngon luôn. Và có một cái điều độc đáo là hầu như ai đến quán nước này đều phải xếp hàng chờ đó. Mà lần mà gần nhất mà Huỳnh chờ mà cái thời gian ngắn nhất là phải nửa tiếng, có khi tới cả tiếng luôn. Nhưng mà Huỳnh thấy chả ai quạo hết á, ai cũng rất là vui vẻ đứng xếp hàng chờ đợi luôn. Và quán nước đó có gì độc đáo á, thì Huỳnh hy vọng là trong cái clip lần sau á, mình có thể review về cái quán nước này và gửi đến cô chú anh chị nha. Và đây, Huỳnh đã tới rồi đó, quán nước thần thánh luôn. Bây giờ Huỳnh vô xếp hàng để mua nước nhé.
Hy vọng những thông tin mà Huỳnh chia sẻ trong clip này sẽ giúp cho cô chú anh chị có thêm một góc nhìn thú vị về Sài Gòn vào những ngày cuối năm 2023. Đừng quên bấm đăng ký kênh bằng cách ấn vào hình đại diện của Huỳnh để xem thêm nhiều clip về ăn uống và du lịch mỗi tuần. Xin chào, hẹn gặp lại cô chú anh chị trong clip kỳ tới.